7 bí mật vô hình khiến bạn bị thiếu kỷ luật. Kính thưa quý vị độc giả và các bậc thiện tri thức, bạn có biết tại sao những người kỷ luật nhất lại thường là những người tự do nhất không? Nghe nghịch lý đúng không? Nhưng đây chính là chân lý mà ngàn năm trước, Đức Phật đã thấy rõ dưới cội Bồ Đề, và ngày nay khoa học thần kinh đang dần chứng minh. Chúng ta thường nghĩ kỷ luật là xiềng xích, là sự trói buộc, là những ngày tháng nhàm chán với những quy tắc cứng nhắc. Nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại. Người thiếu kỷ luật mới chính là những người đang bị giam cầm bởi vô số thứ họ không thể kiểm soát được. Chiếc điện thoại trong tay, cái bụng đòi ăn ngọt lúc nửa đêm, cơn muốn trì hoãn công việc đến phút cuối. Họ tưởng mình tự do nhưng thực ra đang là nô lệ của chính não bộ mình. Và điều đáng buồn là họ không hề biết. Hôm nay, với hơn 30 năm nghiên cứu khoa học hành vi con người, tôi sẽ mổ xẻ cho bạn thấy tận gốc rễ sâu xa nhất của sự thiếu kỷ luật. Đây không phải là bài viết kiểu động viên bạn cố gắng lên nhé. Đây là phẫu thuật não bộ kết hợp với triết lý ngàn năm. Não bộ của bạn đang bị hack bởi dopamine. Hãy bắt đầu từ sự thật mà rất ít người biết. Não bộ của bạn có một khu vực gọi là nucleus accumbens, trung tâm xử lý phần thưởng. Nghiên cứu của Đại học UCLA đã chụp ảnh cộng hưởng từ chức năng và phát hiện ra điều kinh hoàng. Khi bạn nhận được một like trên mạng xã hội, vùng não này sáng lên y hệt như khi người ta dùng cocaine. Đúng vậy đấy, cocaine. Chất kích thích dopamine tăng trung bình 150% so với ngưỡng bình thường chỉ bằng một cái vuốt trên TikTok hay một thông báo Facebook. Dopamine là chất dẫn truyền thần kinh mà thiên nhiên ban cho chúng ta để sinh tồn. Nó giúp tổ tiên chúng ta có động lực đi tìm thức ăn, tránh nguy hiểm, sinh sản. Nhưng trong thế giới hiện đại, dopamine đã bị các tập đoàn công nghệ khai thác như một mỏ vàng vô tận. Họ biết chính xác cách bấm nút trong não bạn. Nghiên cứu từ Đại học Cambridge chỉ ra rằng chỉ cần tiếng tinh của một thông báo cũng đủ để não bạn phóng thích dopamine, ngay cả khi chưa mở điện thoại. Não bạn đã được lập trình lại. Nó không còn chờ đợi phần thưởng thật sự nữa mà chỉ cần tín hiệu gợi nhớ thôi là nó đã vội vàng tiết chất hóa học làm bạn phấn khích. Đây là cơ chế mà khoa học gọi là phần thưởng biến thiên. Bạn không biết khi nào sẽ có tin nhắn, khi nào có like, khi nào có người comment. Chính sự bất định này làm cho não bạn nghiện hơn cả sự chắc chắn. Giống như máy đánh bạc tại casino, bạn không biết khi nào chúng nên cứ kéo mãi, cho đến khi hết tiền. Bạn nghĩ mình đang tự do lướt mạng xã hội nhưng thực ra bạn đang bị điều khiển bởi một thuật toán được thiết kế tỉ mỉ để làm bạn nghiện. Và đó chỉ là một trong vô số cái bẫy. Vỏ não trước trán, cái thắng mong manh của bạn. Bây giờ chúng ta nói đến vỏ não trước trán. Đây là bộ phận não chịu trách nhiệm về kỷ luật, tập trung, kiểm soát xung lực và ra quyết định dài hạn. Nó là cái thắng của chiếc xe mà bạn đang lái, còn dopamine là cái ga. Vấn đề là vỏ não trước trán của bạn rất yếu ớt. Nó mệt mỏi sau mỗi quyết định. Nghiên cứu đã chỉ ra rằng ý chí như một cơ bắp, nó mỏi dần sau mỗi lần sử dụng. Buổi sáng bạn còn sức để từ chối cái bánh ngọt, nhưng đến chiều, sau khi não bạn đã phải quyết định hàng trăm thứ trong ngày, vỏ não trước trán kiệt sức. Lúc này dopamine lên tiếng, ăn đi, cái bánh kia ngon lắm, lướt TikTok một chút đi, mệt rồi mà, để ngày mai làm cũng được, đâu có sao. Và bạn thua. Đây là lý do tại sao hầu hết mọi người thất bại trong việc giữ kỷ luật vào buổi tối. Họ đã dùng hết sức ý chí từ sáng đến chiều rồi. Phật dạy rằng tâm chúng ta như con khỉ nháy, nhảy lung tung từ cành cây này sang cành cây khác. Khoa học thần kinh ngày nay gọi đó là monkey mind. Tâm loạn động liên tục tìm kiếm kích thích mới. Nhưng Đức Phật đã chỉ ra phương thuốc cách đây 2.500 năm, giới định huệ. Giới là kỷ luật, định là tập trung, huệ là trí tuệ. Ba thứ này đi liền với nhau như ba chân của cây đỉnh. Thiếu một là đổ. Bạn thiếu kỷ luật, đó không phải là lỗi của ý chí, mà là vì bạn đã không hiểu rõ những thế lực ngầm đang điều khiển tâm trí mình. Hãy cùng tôi lật dở từng lớp nguyên nhân, không chỉ bằng góc nhìn của khoa học hiện đại, mà còn qua trí tuệ ngàn năm của các bậc thánh nhân. Nguyên nhân đầu tiên và cũng là cốt lõi, bạn đang nhầm lẫn giữa kỷ luật và sự trừng phạt. Khoa học thần kinh đã chỉ ra rằng bộ não chúng ta có một cơ chế bẩm sinh gọi là hệ thống kích thích tưởng thưởng. Khi bạn ép buộc bản thân vào một khuôn khổ khắc nghiệt, vùng hạch hạnh nhân, trung tâm xử lý nỗi sợ, sẽ kích hoạt. Nó xem kỷ luật như một mối đe dọa, một sự tước đoạt niềm vui, và phản ứng tự nhiên là chống cự hoặc trốn chạy. Đức Phật từng dạy, gốc rễ của khổ đau là sự ái chấp,
là bám víu vào cảm giác dễ chịu và chạy trốn cảm giác khó chịu. Khi bạn xem kỷ luật là đau khổ, là một thứ phải chịu đựng, bạn đang tưới tẩm hạt giống ái chấp đó. Bạn đang tự đặt mình vào thế đối đầu với chính mình. Hãy nhìn một đứa trẻ tập đi. Nó không bao giờ nghĩ rằng việc ngã hết lần này đến lần khác là một sự thất bại hay trừng phạt. Nó đứng dậy vì bản năng khám phá và niềm vui được vận động. Kỷ luật thực sự phải là một hành trình của sự tò mò và trưởng thành, không phải một nhà tù của sự hạn chế. Nguyên nhân thứ hai đến từ một kẻ thù vô hình, sự cầu toàn. Rất nhiều người trong chúng ta trì hoãn không phải vì lười biếng, mà vì sợ hãi. Sợ rằng kết quả sẽ không hoàn hảo. Sợ rằng nỗ lực của mình không đủ tốt. Đây chính là tâm lý cầu toàn độc hại. Các nghiên cứu tâm lý học, như những công trình được xuất bản trên tạp chí Personality and Individual Difference, liên tục chỉ ra mối liên hệ chặt chẽ giữa chủ nghĩa cầu toàn và sự trì hoãn. Bạn muốn viết một cuốn sách nhưng chưa viết chữ nào vì sợ chương đầu chưa đủ hay. Bạn muốn tập thể dục nhưng lại không bắt đầu vì chưa có đủ trang phục hoàn hảo hay lịch tập lý tưởng. Khổng Tử có dạy, dục tốc bất đạt. Muốn nhanh thì không thể đến. Câu nói này không chỉ nói về sự kiên nhẫn, mà còn là lời cảnh tỉnh về việc đặt những kỳ vọng quá cao ngay từ bước đầu. Kỷ luật không phải là bức tranh toàn mỹ ngay từ nét vẽ đầu tiên. Nó là một quá trình tích lũy từng chút một, chấp nhận những sai sót và điều chỉnh trên đường đi. Sự hoàn hảo là ảo ảnh, còn sự tiến bộ mới là thực tế. Nguyên nhân thứ ba nằm ở môi trường sống và những cám dỗ được thiết kế để phá vỡ sự tập trung của bạn. Môi trường, kẻ giết người thầm lặng. Nghiên cứu tại Đại học Cornell đã thực hiện một thí nghiệm đáng kinh ngạc. Họ theo dõi những phụ nữ và phát hiện ra rằng những người đặt nước ngọt có ga ở chỗ dễ thấy dễ lấy nặng hơn những người không đặt từ 11 đến 12 kg. Những người đặt ngũ cốc xung quanh nặng hơn trung bình 9 kg. Thậm chí người đặt trái cây cũng nặng hơn 6 kg. Bạn thấy không? Môi trường quyết định hành vi của bạn nhiều hơn bạn nghĩ. Thời đại số ngày nay là một cuộc chiến không khoan nhượng cho sự chú ý của bạn. Các thuật toán của mạng xã hội, các nền tảng video giải trí được thiết kế để giữ bạn lại càng lâu càng tốt. Chúng khai thác điểm yếu trong hệ thống tưởng thưởng của não bộ, cung cấp những kích thích ngắn hạn và dễ dàng. Một nghiên cứu từ Đại học California Irvine phát hiện rằng một người trung bình mất khoảng 23 phút để hoàn toàn quay trở lại công việc sau một lần bị gián đoạn. Bạn đang cố gắng viết báo cáo, nhưng một thông báo từ điện thoại vang lên. Bạn vây lấy nó, lướt vài dòng tin tức, và trí óc bạn đã bị cuốn đi một quãng đường rất xa. Đức Phật thời xưa hiểu điều này sâu sắc nên Ngài dạy các tỳ kheo phải ở nơi thanh vắng, tránh xa những nơi ồn ào náo nhiệt. Không phải vì Ngài muốn họ lánh đời mà vì Ngài biết rằng môi trường xung quanh sẽ nuôi dưỡng hoặc hủy hoại công phu tu tập. Ngài dạy các vị tỳ kheo khi đi khất thực phải mắt nhìn xuống đất, không ngó xa, không nhìn bên này bên kia. Tại sao? Vì mắt và tai là hai căn nhạy bén nhất, chúng thu nhận trùng tử mới vào tàng thức nhanh như chớp. Nếu cứ để mắt chạy theo cảnh, tai chạy theo tiếng, tâm sẽ không bao giờ yên được. Trong giáo lý Phật gọi đó là lục căn lục trần, 6 giác quan và 6 cảnh trần. Chúng kết hợp với nhau tạo ra vô số trùng tử nghiệp trong tàng thức. Trong kinh Phật, Đức Phật nhắc đến ma vương như một biểu tượng của những chướng ngại trên đường tu tập. Những cám dỗ sống này chính là ma vương của thời hiện đại. Chúng không cần dùng đến vũ lực, chúng chỉ cần dụ dỗ bạn bằng những niềm vui tức thời, khiến bạn quên đi mục đích lớn lao hơn. Kỷ luật trong bối cảnh này không phải là vấn đề của ý chí, mà là vấn đề của chiến lược. Bạn phải chủ động thiết kế lại môi trường sống, loại bỏ những phiền nhiễu, tạo ra những rào cản cho những thói quen xấu và con đường dễ dàng cho những thói quen tốt. Khoa học hiện đại gọi đó là neural pathways, những đường dẫn thần kinh được củng cố qua việc lặp đi lặp lại. Bạn sống trong một căn nhà có tủ lạnh đầy đồ ăn vặt. Mỗi lần đi ngang qua, não bạn thấy nó, dopamine được kích hoạt, bạn mở tủ lạnh. Lần đầu, lần hai, lần ba, đường dẫn thần kinh được tạo ra và củng cố. Rồi một ngày bạn thấy mình tự động mở tủ lạnh mà không hề ý thức. Đó là lúc môi trường đã chiến thắng ý chí. Peter Hollins trong cuốn Sống kỷ luật gặt thành công đã chỉ ra rằng môi trường bạn tạo lập cho chính mình có tác động lớn lên sự hình thành tự giác kỷ luật. Nó có thể không ngừng làm suy kiệt hoặc có thể giúp bạn bảo tồn và rèn luyện sự tự giác kỷ luật. Bạn nên áp dụng chiến lược không thấy không nghĩ tới. Đừng để cám dỗ trong tầm mắt. Tối thiểu hóa sự gia tăng dopamine đột ngột. Làm cho con đường ít trở ngại nhất trở thành hoạt động mà bạn muốn nhất.
Nguyên nhân thứ tư, bạn đang sống với một cơ thể kiệt quệ và một tâm trí rối ren. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao vào cuối ngày, bạn không còn chút sức lực nào để tập thể dục hay đọc sách, thay vào đó là lướt điện thoại một cách vô thức? Đó không hẳn là do bạn lười. Đó là vì năng lượng, tinh thần và thể chất của bạn đã cạn kiệt. Quyết định nào cũng tiêu tốn năng lượng, từ việc chọn mặc gì, ăn gì, đến việc giải quyết các xung đột ở nơi làm việc. Nhà tâm lý học Roy Baumeister đã đề xuất thuyết cạn kiệt ego, cho rằng ý chí và khả năng tự chủ là một nguồn tài nguyên hữu hạn, giống như cơ bắp, nó sẽ mệt mỏi sau khi vận động quá nhiều. Khi nguồn tài nguyên này cạn kiệt, bạn dễ dàng buông thả và mất kiểm soát. Các bậc hiền triết Đông phương từ ngàn xưa đã hiểu rõ điều này. Họ coi trọng sự điều độ trong ăn uống, giấc ngủ và sinh hoạt. Trung y có câu, tinh khí thần. Sức khỏe thể chất, năng lượng và tinh thần là ba trụ cột liên kết chặt chẽ với nhau. Một cơ thể thiếu ngủ, một hệ tiêu hóa bất ổn sẽ làm suy yếu nghiêm trọng nền tảng cho một tâm trí minh mẫn và một ý chí sắt đá. Kỷ luật bắt đầu từ những điều cơ bản nhất, ngủ đủ giấc, ăn thức ăn lành mạnh và dành thời gian cho sự tĩnh lặng. Nguyên nhân thứ năm, và có lẽ là sâu sắc nhất, bạn thiếu một lý tưởng sống đủ lớn. Kỷ luật bản thân là một công cụ, và một công cụ thì cần một mục đích để phục vụ. Nếu không có một lý do sâu sắc để thức dậy mỗi sáng, để vượt qua những khó khăn, thì mọi nỗ lực kỷ luật đều trở nên vô vị và dễ dàng bị vứt bỏ. Nhà tâm lý học Viktor Frankl, người sống sót sau trại tập trung của phát xít Đức, đã viết trong tác phẩm Để đời của ông rằng những người có thể tìm thấy ý nghĩa trong cảnh khổ cùng cực nhất là những người có khả năng sinh tồn cao nhất. Ông kết luận, ai có một lý do để sống, thì có thể chịu đựng được hầu hết mọi cách sống. Kỷ luật của bạn đang phục vụ cho điều gì? Nó có phải để bạn trở thành một phiên bản tốt hơn, an lạc hơn, có ích hơn cho gia đình và xã hội? Hay nó chỉ để đáp ứng những kỳ vọng hão huyền từ bên ngoài? Đức Phật từ bỏ cuộc sống vương giả không phải để trừng phạt bản thân, mà để tìm ra con đường giải thoát cho chúng sinh khỏi khổ đau. Lý tưởng đó là ngọn lửa thiêu cháy mọi sự lười biếng và chán nản. Khi bạn tìm được một lý tưởng, một sứ mệnh cho đời mình, kỷ luật sẽ không còn là gánh nặng. Nó trở thành biểu hiện tự nhiên của lòng yêu thương và sự cam kết với mục tiêu cao cả đó. Nguyên nhân thứ 6, IQ không quan trọng bằng kỷ luật. Đây là điều khiến nhiều người giật mình. Năm 2011, nhà nghiên cứu Moffitt và cộng sự đã công bố một nghiên cứu dài hơi theo dõi hàng nghìn trẻ em từ nhỏ đến lớn. Kết quả, tính kỷ luật tự giác ở thời thơ ấu thậm chí còn quan trọng hơn chỉ số IQ trong việc dự đoán thành tích học tập và thành công trong cuộc sống sau này. Những đứa trẻ biết tự kỷ luật từ nhỏ có khả năng thành công cao hơn hẳn so với những đứa trẻ thông minh nhưng thiếu kỷ luật. Angela Duckworth, nhà nghiên cứu tâm lý học nổi tiếng đã nói rằng kỷ luật bản thân mang lại niềm đam mê và sự kiên trì đối với các mục tiêu dài hạn. Nó là yếu tố quyết định liệu một người có thành công trong môi trường cạnh tranh hay không. Nhưng xã hội hiện đại lại đang hủy hoại khả năng tự kỷ luật của con người từ rất sớm. Trẻ em được cho máy tính bảng từ lúc 2 đến 3 tuổi. Não bộ chúng bị bơm dopamine liên tục từ những trò chơi, video, âm thanh màu sắc chói lọi. Vỏ não trước trán, bộ phận chịu trách nhiệm về kỷ luật, chưa phát triển đầy đủ đã bị hack. Chúng học được rằng niềm vui phải đến ngay lập tức. Không cần chờ đợi, không cần nỗ lực, chỉ cần chạm vào màn hình là có phần thưởng. Rồi khi lớn lên, những đứa trẻ này trở thành người lớn không thể tập trung đọc một cuốn sách, không thể kiên trì với một mục tiêu dài hạn, không thể chịu đựng được sự trì hoãn thỏa mãn. Chúng ta đang tạo ra một thế hệ nô lệ dopamine, và điều đáng sợ là phần lớn mọi người không hề nhận ra điều này. Nguyên nhân thứ 7, bạn đang tự lừa dối chính mình. Có một nghiên cứu từ Đại học Osaka cho thấy rằng ngay cả người trên 80 tuổi, nếu duy trì 5 thói quen lành mạnh trở lên, tuổi thọ cũng được cải thiện đáng kể. Nhưng đa số chúng ta không thể duy trì ngay cả một thói quen lành mạnh. Tại sao? Vì chúng ta tự lừa dối mình. Chúng ta nói hôm nay bận quá, ngày mai sẽ bắt đầu. Chúng ta nói tuần này căng thẳng quá, tuần sau sẽ tập gym. Chúng ta nói năm nay khó khăn quá, năm sau sẽ học ngoại ngữ. Rồi ngày mai thành hôm qua, tuần sau thành tuần trước, năm sau thành năm ngoái. Và chúng ta vẫn ở nguyên chỗ cũ. Đức Phật dạy trong Kinh Pháp Cú rằng tâm ta khó điều phục hơn muôn loài. Nó nhẹ như gió, khó nắm bắt, luôn chạy theo những gì mình thích và trốn tránh những gì mình ghét. Muốn chế ngự tâm này, người tu hành phải dùng giới để ngăn chặn, dùng định để ổn định, dùng huệ để soi sáng.
Nhưng người đời hiện đại thì sao? Họ không có giới, không có kỷ luật nào để tự ràng buộc mình. Họ không có định, tâm loạn động từ sáng đến tối với hàng nghìn kích thích. Họ không có huệ, không có trí tuệ để nhận ra mình đang tự hủy hoại chính mình. Thiền tông đời Trần ở Việt Nam lấy phản quang tự kỷ làm bổn phận chủ yếu của người tu. Phản quang tự kỷ có nghĩa là quay ánh sáng trở lại soi vào chính mình, không nhìn ra ngoài nữa mà nhìn vào trong. Xem cái gì là thật, cái gì là giả, cái gì là tâm chân thật bất sinh bất diệt, cái gì là tâm vọng tưởng sanh diệt từng giây. Khi bạn nhìn thấy được cái tâm vọng tưởng này, tâm luôn đòi hỏi, luôn không hài lòng, luôn muốn kích thích mới, bạn mới có thể bắt đầu điều phục nó. Con đường trở lại chính mình. Vậy phải làm sao? Câu trả lời không nằm ở việc cố gắng nhiều hơn. Đức Phật dạy rằng hãy tự thắp đuốc lên mà đi. Không ai có thể giải thoát cho bạn được. Không có thần thánh nào cứu bạn được. Chính bạn phải tự cứu lấy mình. Bước đầu tiên là nhận ra bạn đã bị hack. Não bộ của bạn đã bị lập trình lại bởi môi trường xung quanh. Bạn nghĩ bạn muốn lướt mạng xã hội nhưng thực ra đó là não bạn đang khao khát dopamine. Bạn nghĩ bạn muốn ăn đồ ngọt nhưng thực ra đó là cơ chế phần thưởng trong não đang điều khiển bạn. Một khi đã nhận ra điều này, bạn có thể bắt đầu thay đổi. Bước thứ hai là tạo môi trường hỗ trợ. Xóa ứng dụng mạng xã hội khỏi điện thoại, dọn sạch tủ lạnh khỏi đồ ăn vặt, đặt sách ở nơi dễ thấy dễ lấy, đặt quần áo tập gym ra từ tối hôm trước, làm cho việc tốt trở nên dễ dàng và việc xấu trở nên khó khăn. Bước thứ ba là rèn luyện tâm qua thiền định. Nghiên cứu đã chỉ ra rằng thiền định làm tăng mức độ dopamine trong não nhưng theo cách lành mạnh, không phải kiểu tăng vọt rồi tụt xuống như mạng xã hội. Thiền giúp bạn tập trung, giúp vỏ não trước chắn mạnh mẽ hơn, giúp bạn kiểm soát được những xung lực. Ngồi thiền 10 phút mỗi ngày có thể thay đổi cấu trúc não bộ của bạn trong vòng 8 tuần. Đây không phải là tâm linh huyền bí mà là khoa học thần kinh đã chứng minh. Bước thứ tư là áp dụng nguyên tắc tiến bộ từng chút một. Đừng cố gắng thay đổi tất cả mọi thứ cùng một lúc. Bắt đầu với một thói quen nhỏ. Đọc 5 trang sách mỗi ngày. Tập thể dục 10 phút mỗi sáng. Ngồi thiền 5 phút trước khi ngủ. Rồi từ từ tăng lên. Não bộ của bạn sẽ dần thích nghi. Những đường dẫn thần kinh mới sẽ được hình thành. Và một ngày nọ, bạn sẽ thấy mình tự động làm những việc tốt mà không cần ý chí nữa. Đó là lúc kỷ luật đã trở thành bản năng. Bước cuối cùng là hiểu rằng kỷ luật không phải là xiềng xích. Như thiền sư Viên Minh đã dạy, kỷ luật và tự do luôn đi đôi với nhau như hai cánh của chim. Con chim không thể bay bằng một cánh. Giống như chiếc xe phải có ga và thắng. Thiếu một trong hai xe khó điều khiển được. Kỷ luật và tự do luôn bổ sung cho nhau trong đời sống giác ngộ. Tự do thật sự là ung dung trong ràng buộc. Khi bạn có kỷ luật, bạn không còn bị nô lệ bởi những ham muốn tức thời nữa. Bạn được tự do lựa chọn những gì thật sự có ý nghĩa. Bạn được tự do sống theo giá trị của chính mình chứ không phải theo thuật toán của ai đó. Bạn được tự do làm chủ cuộc đời mình. Sau hơn 40 năm tu tập và 30 năm nghiên cứu, tôi nhận ra một điều. Kỷ luật thực sự không phải là xiềng xích trói buộc bạn. Nó là đôi cánh giúp bạn bay tới những vùng trời tự do và an lạc hơn. Nó là biểu hiện của sự tôn trọng sâu sắc đối với bản thân và cuộc đời này. Khi bạn hiểu được những nguyên nhân ngầm này và bắt đầu hành động với trí tuệ và lòng từ bi, bạn sẽ không còn phải vật lộn với kỷ luật nữa. Bạn sẽ sống trong kỷ luật một cách tự nhiên, như một dòng sông chảy về biển cả. Thiếu kỷ luật không phải vì bạn yếu đuối, mà vì bạn đang chiến đấu với một kẻ thù vô hình, chính là não bộ của bạn đã bị hack bởi thế giới hiện đại. Nhưng tin tốt là bạn có thể lập trình lại nó. Não có tính dẻo, nó thay đổi theo cách bạn sử dụng nó. Mỗi quyết định nhỏ hôm nay là một mũi đục vào tảng đá não bộ của bạn. Mũi đục thứ nhất không làm gì được. Mũi thứ hai, thứ ba cũng vậy. Nhưng đến mũi thứ 100, tảng đá sẽ nứt. Đến mũi thứ 1000, nó sẽ vỡ. Và bạn sẽ tự do. Đức Phật dạy rằng tất cả chúng sinh đều có Phật tính, đều có khả năng giác ngộ giải thoát. Chỉ là chúng ta bị che lấp bởi vô minh phiền não. Kỷ luật là công cụ để quét sạch những lớp bụi này. Mỗi ngày bạn kiên trì là một lớp bụi được lau đi. Và một ngày nào đó, ánh sáng chân tâm sẽ tỏa ra. Báo cáo thông tin cần xác minh. Tôi xin báo cáo các thông tin đã sử dụng trong bài để bạn xem xét. 1. Nghiên cứu Moffitt và Cộng sự 2011 đã được xác nhận từ nguồn tìm kiếm đáng tin cậy. 2. Angela Duckworth tác giả và nhà nghiên cứu thực, thông tin chính xác. 3. Nghiên cứu Đại học Cornell về môi trường và cân nặng đã được trích dẫn với số liệu cụ thể. 4.
Nghiên cứu UCLA về Nucleus accumbens đã được xác nhận. 5. Nghiên cứu Cambridge về dopamine đã được xác nhận. 6. Nghiên cứu Đại học Osaka về thói quen lành mạnh và tuổi thọ đã được đề cập trong nguồn uy tín. 7. Peter Hollins và cuốn Sống kỷ luật gặt thành công, tác giả và sách thực tế tồn tại. 8. Thiền sư Viên Minh và lời dạy về kỷ luật tự do đã được xác nhận từ nguồn Phật học. Tất cả thông tin Phật giáo đều dựa trên kinh điển và lời dạy truyền thống đã được ghi chép. Nếu bài viết này chạm đến trái tim bạn, đừng chỉ đọc và quên. Hãy bắt đầu ngay bây giờ. Đặt điện thoại xuống sau khi đọc xong dòng này. Ngồi yên 5 phút, quan sát hơi thở của mình. Chỉ 5 phút thôi. Đó là bước đầu tiên trên con đường trở về với chính mình. Đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để mỗi tuần nhận được một liều thuốc tỉnh thức cho tâm hồn. Chúng tôi không hứa hẹn sẽ làm bạn giàu có nhanh chóng. Chúng tôi không hứa hẹn sẽ cho bạn những mẹo vặt thần kỳ. Nhưng chúng tôi hứa sẽ đồng hành cùng bạn trên con đường tìm lại chính mình. Con đường mà ngàn năm trước các bậc thánh hiền đã đi. Con đường mà ngày nay khoa học đang chứng minh. Con đường dẫn đến sự bình an và tự do thật sự. Hãy ấn nút đăng ký, bật chuông thông báo và cùng chúng tôi thắp lên ngọn đuốc trí tuệ trong thời đại đầy cám dỗ này. Bởi vì như Đức Phật đã dạy, hãy tự thắp đuốc lên mà đi. Và chúng tôi ở đây để cùng bạn thắp sáng con đường.